Chào các bạn. à, Bây giờ cũng là tương đối là muộn rồi mà mình vẫn muốn làm một cái video liên quan đến những cái lỗi mà của cái web dầu này. Thì thông thường nếu mà liên quan đến web dầu ấy, thì nó sẽ báo là lỗi là SC 540-00, 540-01, 540-02 và 540-03, thì nó đều liên quan đến web dầu này. Đấy. Cái máy này là máy của mình là máy 7502 đấy, thì cái máy này hiện tại là mình đã nhờ thợ xuống sửa. Tuy nhiên là khi mà sửa ấy là đây các bạn có thể thấy là thợ cắt tung hết cả những cái dây này của mình ra, những dây tín hiệu để cấp vào cái phần khối web này, và đã thay thử một cái khối web khác, tức là mang một cái web khác xuống cắm nhưng mà cũng không được. Đấy. Thì cái sau đấy là mình cảm thấy rất bực mình vì cái cách sửa này của thợ. Thực ra người thợ ta làm này không có tâm, mà cái tầm người ta cũng chưa đủ. Thế thì sau đấy mình phát hiện ra cái nguyên nhân chính ấy, cái nguyên nhân chính ở đây này là do cái motor web dầu này. Cái motor này nó chưa chết, tức là khi mà mình thử nếu mà thử cái chế độ không tải ấy, thì motor nó vẫn quay bình thường. Thế nhưng mà khi mà cứ có tải vào ấy thì là motor nó không quay được. Thì ban đầu đấy mình cũng nghĩ là do cái cơ cấu bánh răng. Thế nhưng mà kiểm tra tất cả các bánh răng rồi, nhưng mà cái bánh răng nó đều không bị làm sao. Và mình cũng đã thay thử bánh răng rồi nhưng mà cũng không bị sao. Thế thì nhưng mà cái motor này khi mà mình kiểm tra độc lập ấy thì nó vẫn quay. Đấy, nhưng mà khi mà mình cho tải vào nó lại không quay được nữa. Đấy, thì nó sẽ khi mà mình photo ấy, cứ photo được khoảng 3 hoặc 5 tờ thì nó lại báo lỗi là SC 540 hoặc là 540-01, 02 hoặc 03. Nó báo một trong 4 cái lỗi đấy. Và cuối cùng là mình cũng không có cái motor mới để thay. Thế thì mình đã chế thử đây. Cái này là mình đã lấy một cái motor đồ chơi của Cucon. Đấy, đây là màu xanh xanh này. Đấy, mình đã chế thử sang cái motor này thì nó dùng loại 3V. Đây nhá, bây giờ mình sẽ tháo cái motor này ra cho các bạn xem này. Mình lắp thử lại chạy ngon này nào. Cho dù nên là bây giờ là mặc dù đã muộn rồi nhưng mà mình vẫn muốn làm nốt cái video này để chia sẻ cái kiến thức này cho các bạn. Tí nữa mình sẽ hướng dẫn cả các bạn cách test luôn cái này nhé. Test cái web dầu này luôn. Cái này test này rất đơn giản thôi. Đây là cái motor đồ chơi của Cucon nhà mình. Bây giờ mình sẽ tháo này ra cho các bạn xem. Chắc là ông thợ, chắc là ông này không bao giờ lần sau mình gọi lần thứ hai nữa, làm tung hết cắt hết cả dây của máy của mình ra. Nói chung là máy móc của mình kia nhất là cái phần cắt dây. Thì hôm nay mình không có nhà, có vợ ở nhà, thợ vào sửa cắt hết của mình ra, rất là bực mình về cái người thợ này. Đây là chính là cái motor đồ chơi của con nhà mình này. Thì cái này nó đang dùng bánh răng, đây là bánh răng nhựa, nó không phải là bánh răng bằng đồng. Đấy. Và cái đầu này thì mình cái nguyên bản của nó ấy, cái nguyên bản của cái motor ấy, thì cái phần đuôi nó sẽ là cái đuôi đây, đuôi nhựa là như này. Đấy. Thì với cái nhựa này ấy, nó to này, nó không cho vào vừa, không cho vào vừa cái khe của cái này này. Thì mình lấy cái rũa này, bắt đầu mình rũa hết cái phần ria nhựa này bớt đi. Đấy, rũa bớt phần ria nhựa đi. Và cuối cùng là đây, mình sau khi mình rũa xong này
thì cái motor này nó bị vẹt hết cái phần di nhựa đi đó, để nó đút vừa cái khe, để nó đút vừa cái khe sắt này. Đây, cho vừa cái khe sắt này. Thế còn khi mà hàn ấy, khi mà cái này sau đấy mình hàn cái dây vào hai cái cực của cái này, thì cái motor này motor đồ chơi nhá, motor đồ chơi thì nó sẽ dùng điện áp khoảng hơn 3V, khoảng 3V6 đến 5V là ok, không vấn đề gì. Đấy. Cái motor gốc của nó cũng dùng cái motor này, cái motor gốc của máy này là nó cũng dùng 5V DC này. Đấy, 5V DC. Thế thì hàn này nó có hai cực, một cực dương và một cực âm. Khi mà hàn ấy thì mọi người chú ý là mình sẽ phải hàn đúng cực. Thế làm sao để phát hiện được nó đúng cực? Thì khi mà mình ban đầu mình cứ hàn bất kỳ nhé, dương hoặc âm, mình cứ hàn vào hai đầu này. Cái motor nó có hai đầu thì mình cứ hàn vào hai đầu. Thế sau đấy rồi mình chạy thử, mình nắp vào mình thử, khi nào mà nó phải có tiếng tạch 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 thì mới là ok. Bởi vì đây nó có một cái bánh răng một chiều, cái lẫy bánh răng này. Đấy, cái bánh răng này, khi mà cái motor nó quay ấy, thì cái bánh răng này nó sẽ bị đẩy ra như này, đẩy ra đẩy vào. Đấy, thì nó sẽ phải có tiếng kêu. Còn nếu mà nó không kêu ấy, nó kẹt, nó không kêu nữa, thì mình sẽ đảo hai cái cực của cái này đi, đảo dương âm cho nhau. Mình sẽ đảo cái dương âm này cho nhau, tức là cực bên này sang bên này và bên này sang bên này. Mình sẽ hàn lại như thế. Ok, thế sau khi mà hàn xong rồi, thì mình sẽ lắp cái motor này vào. Đấy, như của mình bây giờ mình lắp vào. Thì mọi người chú ý là bình thường ấy, cái đầu dây, cái động cơ cũ đây, cái động cơ cũ này của cái hãng Ricon này, thì nó có hai cái đầu dây nó ở cái phía sau này. Thì cái dây trong quá trình mình cứ lay đi lay lại nó rất dễ bị đứt, có thể là đứt ngậm hoặc là nó bị đứt hẳn ra. Đứt hẳn ra thì để mình hàn lại nó sẽ khó. Đấy, thì bây giờ như cái motor này là sau khi mình hàn ở hai cái đầu này xong vào đây rồi, bắt đầu mình lấy cái băng dính này mình quấn một vòng quanh để cái dây nó nằm ở cái phía giữa ngang của thân này. Thế bây giờ mình sẽ nắp vào này. Thì sau nắp vào đấy thì mình sẽ cho cái dây này nó quay ở phía trong này, mình không cho nó quay ra phía ngoài nữa. Đó, cái dây này lúc này nó sẽ quay phía trong này, và mình luồn nó qua cái phía đuôi của cái thằng động cơ như này. Đó, sau khi mà xong rồi thì mình sẽ lắp tiếp cái sắt này vào, cái sắt ôm cái motor này. Đó. Cái này không ngờ nó lại đơn giản như thế mà ông thợ ông tháo tung hết cả máy ra mà ông làm mấy lần mà không được. Đấy thì như mình ít tháo, thì bởi vì không phải là thợ chuyên nên là mình ít tháo. Thì thông thường khi mà tháo ấy, mình sẽ đánh dấu cái, ví dụ như là cái này ở vị trí này thì đây số 3. Đấy, để là khi mình lắp lại mình nhớ. Ok, xong một cái rồi, bây giờ mình sẽ lắp nốt này. Đấy, ví dụ cái này mình cũng đánh dấu này. Mình đánh dấu là hai gạch này nó phải trùng nhau. Nếu mà thợ chuyên họ làm nhiều thì đương nhiên là họ sẽ không cần đánh dấu, nhưng mình không chuyên thì mình sẽ đánh dấu nó lại. Ok, vậy là sau khi mà mình lắp vào đây xong rồi nhé, thì nếu như mà các bạn mà bị lỗi đấy ấy, thì mình sẽ chú ý này, mình sẽ cắm cái đầu dây cấp điện cho motor này, cắm một cái đầu báo. Đây nó có một cái con sensor này. Đây, con sensor này. Đó, thì cái con sensor này chính là cái con mà báo là hết cuộn web hay không ấy. Thì để mà nó báo biết là hết hay không thì đây nó có một cái lẫy này, cái lẫy đen đen này. Đó, khi nào mà cái cuộn web mà nó hết ấy, thì tức là cái cuộn này hết này, cái cuộn này đầy này, thì cái sensor này nó sẽ
lúc này nó sẽ nằm chắn ở cái giữa của cái sensor quang này, và nó đưa tín hiệu về, báo về máy là cuộn giấy dầu đã hết, phải thay cuộn mới. Thế còn bình thường, ở trạng thái bình thường như là cái đen đen này nó sẽ không tác động vào giữa của cái khe của cái sensor này, nên là nó vẫn đang hiểu là cuộn giấy dầu vẫn còn đầy. Bây giờ để mình test ấy, thì bây giờ mình sẽ tháo cái đầu này ra như này. Đấy, mình sẽ ấn máy vào xong, để máy ở trạng thái như này nhé. Đó, để máy ở trạng thái như này. Cái sau đấy rồi mình sẽ lấy hai tờ giấy, mình sẽ nhét vào máy như này, nhét vào phía kia của phía dưới này. Đó, đây có một cái truyền mạch này, chỗ này một cái nữa. Đây, chỗ này có một cái nữa này, thì mình sẽ nhét vào hai vị trí đấy. Sau đấy rồi thì bây giờ bắt đầu là mình bật máy lên. Bật máy lên. Sau khi máy khởi động xong ấy, thì bắt đầu mình ấn reset 3 lần này để mình vào code 107, ấn giữ C rồi. Thế sau đấy rồi thì mình sẽ ấn vào System FP. System FP mình vào lệnh là 580455, ấn Enter. Đó, Enter thì lúc này nó sẽ ra hai cái. Đây, mình quay lại màn hình. Đây, nó sẽ ra màn hình này. Thì chỗ này chính là, lấy nét lại đi. Cái này chính là cái bật để kiểm tra cuộn web. Đấy, thì bây giờ là mình sẽ giữ cái này. Giữ cái này. Đây nhé, bây giờ mình sẽ quay cái đầu bánh răng như này cho dễ nhìn này. Đấy. Bây giờ mình sẽ bật on lên. On. Đấy, mình thấy là bánh răng nó quay này, cái này nó quay này, đó. Off này. Xong này on tiếp này. Đấy, nó quay này. Off này. On này. Off, mình thử vài lần nhé. On này. Đấy, vậy cái này nó quay là ok này. Thì hiện tại là cái này nó đã quay, tức là cái phần cơ cấu này nó đã quay là ok rồi, không vấn đề gì. Thì đương nhiên là mình sẽ loại bỏ được những cái trường hợp mà do bánh răng vỡ hoặc nó bị kẹt ở khu vực này. Vậy là khu vực này đã ok nhá. Đã ok rồi thì bây giờ lúc này là mình sẽ lắp tiếp cái cuộn web vào. Đây là mình đã tháo này ra này. Đấy, mình sẽ lắp lốt cái cuộn web vào. Đây, bây giờ mình sẽ đóng cái này lại này. Sau đấy là mình sẽ lắp cái cuộn web này vào. Để mà lắp cái cuộn web này vào thì mình chú ý là chỗ này nó có hai cái lỗ này. Đây. Mọi người có thể thấy hai cái lỗ ở cái sắt này và cái vị trí này. Đấy, mình lấy ba cái này làm để định vị. Đó. Bây giờ mình sẽ lắp cái này lại vào trong. Đấy, sau đấy là mình sẽ giữ. Các bạn có thể bắt ốc cũng được, bắt ốc để mình thử. Như mình đây thì mình sẽ giữ tạm. Giữ để mình test thử thôi. Đó, mình giữ tạm này. Mình sẽ giữ tay tạm này. Và bây giờ mình sẽ kiểm tra là khi mà mình bật on lên thì cái giấy dầu nó có quay hay không. Đó, bây giờ mình sẽ on lại. Đây là đang báo cái gì?
Đó là khi mà kiểm tra lại cửa, công tắc cửa, khi mà công tắc cửa này ấy, mà cái này thì mình chưa ấn vào hết, đây mình ấn hết ạ. Ok. Sau đấy mình sẽ lắp cái này. Các bạn có thể là nắp một con ốc cũng được, nếu không thì mình cứ để này. Bây giờ mình sẽ on này. Đấy, cái này quay, nhưng mà bây giờ mình phải kiểm tra cái web này xem nó quay hay không. Đó, và nó phải có tí tè tạch tạch. Đấy, mình thử vài lần. Đấy, cái web này bắt đầu nó căng ra này. Đó, bây giờ cái web này bắt đầu di chuyển này. Đấy, bây giờ cái này là đang quay này. Quay nó có phải có tí tạch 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 thì nó tạch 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 thì cái đấy mới là chiều đúng nhé, chiều cấp điện đúng. Đó, ok. Đấy, vậy là web dầu này đương nhiên là khi mà bạn đã thử như này rồi thì bạn lắp vào chắc chắn là sẽ ok, không có vấn đề gì cả. Thế còn một số trường hợp là ví dụ như cái chỗ này nó bị nhăn chẳng hạn, đấy, nó làm cho cái cuộn web này nó bị kênh lên, thì có thể nó sẽ quá tải, nó nằm, tức là cái này nó cứng này, thì cái này nó quay nhưng mà nó sẽ không quay được cái cuộn web này, thì cũng có thể là một nguyên nhân. Đấy, các bạn cứ làm theo hướng dẫn này của mình thì chắc chắn là tất cả những cái lỗi mà liên quan đến web thì rất dễ xử lý. Ví dụ như là trường hợp mà như này mà nó sau đấy mà cái này nó quay này, nhưng mà nó lại không quay được cái phần web này, thì có thể là do một số cái bánh răng trắng ở phía dưới này nó bị vỡ chẳng hạn, thì lúc đấy là mình sẽ phải thay cái bánh răng ấy. Thế còn một lưu ý nữa cho các bạn là này, về cái web này về cơ bản thế là ok rồi nhá. Còn một lưu ý nữa này là khi mà có thợ đến sửa máy ấy, thì mình khuyên các bạn là không cho thợ người ta dùng cái máy bắn vít này, như cái này của mình là thợ dùng cái máy bắn vít bắn này, ốc này toét hết ra, và cái này của mình nó bị gãy, cái tay này nó bị gãy này. Đây là mình sẽ phải mua cái keo 2 thành phần này về, mình dán thêm một cái tấm nhựa ở phía trên này, và mình làm lại cái nỗ này để bắt. Đấy, thợ mà cứ dùng riêng như dùng cái máy bắn vít cho cái máy này thì không mấy mà hỏng. Đây, họ test, họ cắt hết cái dây này, test họ cắt hết dây điện phần này của mình ra này, rất chỉ bực mình. Máy này đang ngon, tự nhiên này họ sửa không được mà cuối cùng mình vẫn phải sửa lại. Ok, đấy thì video của mình đến đây là hết. Có một số thông tin muốn chia sẻ với các bạn. Nếu mà những cái lỗi mà cứ liên quan đến web dầu ấy, các bạn cứ làm theo cái hướng dẫn của mình đảm bảo chắc chắn là sẽ hết lỗi ok luôn. Nó cũng rất dễ thôi, cũng không khó. Thế nhưng mà cái này thợ cũng mất 4-5 hôm rồi, và đến cuối cùng hôm nay bực quá mình không gọi nữa, thì cuối cùng mình sửa, mình thử đồ bằng cái motor đồ chơi của trẻ con, của con mình, thì cuối cùng lại ok. Thế thì có một số cái kiến thức nhỏ nhỏ đấy muốn chia sẻ đến các bạn, hy vọng là sẽ giúp ích được cho các bạn. Và nếu các bạn thấy là nó hay thì cho mình xin một like hoặc là subscribe kênh của mình xin cảm ơn. Và nếu trong cái quá trình mà làm ấy có vấn đề gì phát sinh liên quan đến cái web dầu này chẳng hạn, thì các bạn cứ liên lạc với mình, nếu mình có thời gian mình sẽ hỗ trợ các bạn. Ok, xin chào.